thì các bạn đã quay trở lại với series ghép lời chi tiết. Sau đây mình sẽ dẫn các bạn chơi bài Hoa Trinh Nữ với điệu Bolero, bài hát rất là hay. Mình khá thích bài này. Bolero cách đánh chúng ta sẽ đánh là bùng chênh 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 bùng chênh bùng chênh bùng chênh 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 bùng chênh bùng chênh. Đánh quạt xuống xuống lên xuống. Nhìn ở trên hình cái tiết tấu và mình sẽ vừa đánh vừa đọc theo như vậy. Hợp âm sử dụng trong bài này chúng ta có âm đô trưởng, rê thứ, son trưởng, la thứ, pha trưởng, rê bảy và mi thứ. Khá như hợp âm. Bây giờ mình sẽ chơi chậm vào từng đoạn này, các bạn tham khảo. Phần mô tả mình có để những cái đường link để nhận tài liệu này, để xem các bài hướng dẫn các điệu cơ bản và kinh nghiệm chơi đàn, cộng với một cái link nữa là ghép lời siêu tốc, để mắt siêu tốc các bạn có thể tham khảo thêm nha. Sẽ bắt đầu. Qua một rừng hoang, gió lùi theo sang giữa bụi đường trên vai. Các bạn để ý là cái điệu bolero và những bài nhạc điệu bolero này nó rất hay có đảo phách nhé. Khi đảo phách các bạn sẽ đánh một nửa thôi, và sau đánh tiếp. Ở trong cái sơ đồ mình có ghi cái hợp âm chèn giữa đấy, thì nó sẽ vào tiếng bùng, sau đó đánh bùng chép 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 chuyển. Đấy, kiểu như vậy. Hát tiếp này. Hoa Trinh Nữ không mặn mà bằng nàng hồng kiêu sa, hoa đâu dám khoe màu cùng một nàng cúc vàng tươi. Hoa không bán hương thơm như nàng dạ lý trong vườn, nhưng hoa Trinh Nữ đẹp tựa chuyện tình hai chúng ta. Đánh hai lần nữa, son trưởng, hát tiếp. Xưa thật là xưa, nhớ mây cho vừa, nhớ mẹ để đêm mưa, có ông vua trẻ xuất binh qua rừng dẹp quân xâm lấn. Này thì các bạn có thể chuyển sang quạt để cho nó đẩy cao trào lên một chút. Còn nếu chơi đơn giản hoặc mới tập, các bạn có thể chơi đánh móc từ đầu đến cuối. Và mình sẽ đánh quạt để các bạn tham khảo nhé. Tôi không phải là phù hoa nên mong ước thật bình thường, như yêu một loài hoa trên vùng đá sỏi. Nhẹ lại và chuyển về móc. Đoạn cuối cùng, bạn chú ý là khi mình
chuyển đoạn, cái lúc lực tay chơi rất là quan trọng, có thể đánh mạnh lên hoặc là nhẹ xuống để chúng ta phối lần đánh móc và đánh quạt cho nó được mượt mà. Ví dụ đánh quạt đấy, đánh nhẹ là móc nhẹ một cây đấy, như vậy. Ok, vừa rồi là cách đệm mà bolero bài Hoa Trinh Nữ, và hy vọng các bạn hãy chơi được bài hát sau khi xem xong clip. Nếu hay hãy like, subscribe xem các bài mới nhất của mình nhé. Xin chào tất cả các bạn. Chào các bạn, vừa đàn vừa hát các bài hát yêu thích không phải là quá khó, chỉ cần kiên trì rèn luyện trong một vài tháng. Tuy nhiên, trên thực tế thì có khá nhiều người có thể chơi được điệu, chuyển được hợp âm thành thạo, nhưng khi hát vào lại hay bị lệch, không khớp nhịp hát với cả nhịp đàn. Chính vì thế mà mình đã suy nghĩ và sáng tạo ra cái kiểu hướng dẫn ghép lời chi tiết này, và với mục đích là giúp cho những ai gặp phải những cái vấn đề mình vừa trình bày trên có thể sửa chữa và hát đúng giai điệu bài hát cùng với đàn. Cách hát của một bài hát thì nó rất là đa dạng, tùy vào người hát có thể ngân nghỉ hay feel những cái chỗ khác nhau, tùy vào các bạn phối này, là những cái cảm xúc khi chúng ta hát. Và cái trong cái bài hướng dẫn hoặc là trong cái tài liệu mình thì mình sẽ làm một cái cách hát đơn giản nhất và giống với bản gốc nhất cho các bạn có thể tham khảo. Hy vọng các bạn có thể chơi được các bài hát mẫu và sau đó là chơi các bài hát tương tự. Cách sử dụng cái tài liệu này thì nó cũng không quá phức tạp đâu, nó thiên về thực hành đệm hát. Các bạn chỉ cần theo dõi kỹ cái sơ đồ mà mình đưa lên trên YouTube và trong các cuốn tài liệu. Và khi hướng dẫn thì mình đều hát ghép lời vào với tốc độ là tương đối chậm để các bạn dễ dàng theo dõi hơn. Và khi chúng ta chơi được chậm rồi, có thể không cần nhìn nhiều tài liệu thì chúng ta có thể đánh nhanh lên và dần dần các bạn có thể quen được cái nhịp của bài hát. Và từ 1-2 bài ban đầu quen thì chúng ta có thể chơi được rất nhiều bài tương tự với các điệu đó hoặc là các điệu khác cũng như vậy thôi. Cái bộ giáo trình này của mình thì có những cái điệu thường dùng, ví dụ như là điệu van, điệu slow rock, bolero, slow ballad, slow surf và disco. Và mình sẽ cố gắng dần dần mở rộng ra thêm được nhiều điệu hơn nữa. Hy vọng các bạn tiếp tục ủng hộ mình để có thể giúp mình có thêm động lực để tạo ra nhiều cái bài và những cái video hướng dẫn tiếp theo. Chào.